bún bò nước lèo vị trà sữa, ăn cơm chan canh nước súp xì tin. Thánh cao ăn bánh bao, ánh sao đang đánh nhau. Chết mẹ, bấm lột nút xe hình gái. Mr. Đàm họ Đàm say lâu đài tình ái. Phách lấu nhưng bị nách thói, thiên thần đang bị điên giận. Em mới đô thành anh ở không quen, đưa nhau lên tàu anh bóp mông em. Sáng sớm ra đi bắt ma, chiều đập đá, chúa phạt, múa quạt. Báo hồng cầm súng sáu nòng đi ăn cháo lòng.